trong bất kỳ lĩnh vực nào thì các anh chị cần phải trở thành một người học tập trọn đời, lifelong learning. Các anh chị rất tuyệt vời. Lifelong learning. Đây là cái bí quyết để chúng ta có thể đi xa trong bất kỳ lĩnh vực nào. Học tập không ngừng. Lenin nói gì ạ? Học nữa học mãi. Đúng rồi ạ. Học nữa học mãi. Lenin nói như vậy. Và lifelong learning có nghĩa là học tập trọn đời. Jim Jones, ông ấy nói gì? Ông ấy nói gì ạ? Gì? Phát triển bản thân quan trọng hơn phát triển kinh doanh. Đúng rồi. Cho nên cái việc mà chúng ta muốn tạo ra sự đột phá trong lĩnh vực kinh doanh thì các anh chị phải tạo ra sự đột phá để phát triển con người mình trước. Tại sao cái điều này diễn ra thì chúng ta giải thích nó ở chương trình khác. Nhưng mà thế này, trong kinh doanh đó là chúng ta không chỉ là bán hàng. Kinh doanh đó là mang giá trị để phục vụ cho nhiều người. Để trở nên giàu có thì bạn phải tạo ra giá trị lớn để có thể phục vụ mọi người. Để có thể tạo ra sự giàu có thì bạn phải tạo ra giá trị lớn và phục vụ nhiều người. Giá trị lớn đấy chính là phát triển con người mình. Giá trị lớn cho nhiều người đó chính là học cách phát triển kinh doanh. Giá trị lớn đó chính là hoàn thiện con người của mình về mặt chuyên môn. Và nếu mà không biết về chuyên môn thì mình phải kết hợp các nguồn lực bên ngoài. Cho nên không ai có thể thành công trong bất kỳ lĩnh vực nào nếu anh ta hành động một mình. Vì thế trong suốt buổi sáng ngày hôm nay, tất cả những gì các anh chị học là học về phát triển bản thân. Đó là học cách điều khiển cảm xúc của bản thân mình thông qua ba phần. Đó là gì ạ? Trạng thái cơ thể, sự tập trung, điều mà chúng ta đang tập trung vào, và câu chuyện mình đang kể. Cá nhân là thích nghi với hoàn cảnh. Phát triển cá nhân đó là cải thiện cảm xúc. Phát triển cá nhân đó là dễ dàng giao tiếp với mọi người. Phát triển cá nhân đó là cái chị biết đặt câu hỏi. Phát triển cá nhân đó là tìm ra được sức mạnh của mình. Phát triển cá nhân đó là tìm ra được cái nhân dạng của mình. Phát triển cá nhân đó là tìm ra được cái lý do mà tại sao mình hành động. 3 tầng trên là phát triển cá nhân. Phát triển cá nhân đó là phát triển kỹ năng lãnh đạo và giúp đỡ người khác. Phát triển cá nhân đó là có cái tinh thần cho đi nhiều hơn nhận lại. Phát triển cá nhân có rất nhiều góc độ khác nhau. Tất cả những gì bên trong con người của anh chị đó là gọi là phát triển cá nhân. Hãy luôn nhớ điều này. Tiền bạc của anh chị tương ứng với sự phát triển con người của anh chị. Có 2 điều. Điều thứ nhất là mình phát triển lên thì mình mới có giá trị mà cho đi. Điều thứ hai, mình phải phát triển con người mình lên, mình mới đủ lớn để mà có thể giữ được mọi thứ trên cuộc đời này. Không nó đến với mình nó lại trôi mất. Đây cũng là một cái điều rất quan trọng trong kinh doanh là gì? Có một số người ta nhìn thấy cái đấy người ta lại gọi là khó khăn. Chỉ vì là do mỗi con người chúng ta có cái sự phát triển cá nhân khác nhau. Quay ra bên cạnh hai vai rằng là phát triển cá nhân trước khi phát triển kinh doanh. Cho nên chúng ta cần phải học, chúng ta cần phải phát triển một cái ritual trong cuộc sống của chúng ta. Đây là một cái ritual cá nhân. Ritual cá nhân là cái nghi thức dành cho bản thân mình. Đó là vào mỗi buổi sáng, các anh chị cần phải đọc những câu hỏi buổi sáng cho mình. Hãy đặt ra cho mình những câu hỏi buổi sáng. Những câu hỏi buổi sáng rất quan trọng. Và mỗi buổi tối chúng ta phải hỏi mình những câu hỏi buổi tối. Đây được gọi là cái ritual, cái nghi thức cho bản thân mình. Và lifelong learning là một cái ritual. Cho nên để làm được cái ritual này, các anh chị cần phải đặt cho mình một kế hoạch đọc sách. Hôm trước tôi chia sẻ rồi, ít nhất là 1 tháng 1 cuốn. Đây là người bình thường. Nếu các anh chị làm được điều này, các anh chị thuộc top 20% những người Việt Nam biết đọc sách. Chỉ cần 1 tháng 1 cuốn thôi là kinh khủng lắm rồi. Còn nếu mà các anh chị muốn lên top 0,8% thì phải có thư viện sách ở nhà giống như tôi. Thư viện sách ở nhà, thư viện sách ở trên bàn. Một anh nào đã hỏi tôi là chụp ảnh cái đống sách này. Không cần chụp đâu. Ai muốn lúc ấy hỏi tôi về cái chụp sách này nha. Ai muốn chụp cái ảnh đống sách này của tôi. Ai muốn có cái ảnh tất cả những cuốn sách mà tôi đang đọc hàng ngày. Cảm ơn các anh chị. Anh chị lên group
luật sư Phạm Thành Long ấy, những người học luật sư Phạm Thành Long tìm vào mục file, trong đó có những cuốn sách tôi đọc, tôi chỉ cho anh chị rồi. Cái ritual tiếp theo đó là lifelong learning, là đọc sách. Anh chị phải xem video. Rất may là bây giờ tôi đã làm video cho các anh chị rồi, xem video để chúng ta được học. Tất nhiên chúng ta cũng dự các khóa học nữa, các khóa học nữa. Đọc sách, xem video, các khóa học. Anh chị có thể học được rất nhiều từ YouTube. Giống như ngày hôm qua Money Online tôi dạy các anh chị là gì? Search how to, bất kỳ cái gì thì nó đều có sẵn ở trên internet. Rất hay là như vậy. Nhưng mà chúng ta không xem cái đấy, chúng ta xem những cái khác. Cho nên các chị nhớ là phát triển cá nhân rồi mới đến phát triển kinh cá nhân rồi mới phát triển gì ạ? Phát triển cá nhân rồi đến phát triển kinh doanh, đúng rồi. Quay về bên cạnh hai vai rằng là phát triển cá nhân rồi phát triển kinh doanh, cá nhân rồi phát triển kinh doanh.